Hello, xin chào tất cả các anh chị học viên. Bây giờ hôm nay mình sẽ học món tiếp theo, đó là món matcha bọt biển và món sô cô la bọt biển ha. Hay món đó còn có cái tên là Dalgona matcha. Mấy cái món mà Dalgona như hôm trước mình có học về Dalgona mà làm bằng cà phê rồi đó. Thì hôm nay chúng ta học tiếp matcha và sô cô. Những cái món Dalgona thì nó có xuất thân từ Hàn Quốc ha. Hay là mình có thể dịch sang kiểu Việt Nam luôn là cà phê bọt biển nè, sô cô la bọt biển hoặc là matcha bọt biển nha. Để làm món bọt biển matcha và bọt biển sô cô la thì chúng ta cần có kem béo này, bay. Kem này là kem bay whipping, topping bay mà nó là kem whip, sữa tươi không đường, kem béo ít lùn, bột matcha nguyên chất, bột sô cô la nguyên chất và nước đường hoặc là đường cát trắng nha. Rồi bây giờ Nhi sẽ chia sẻ một cái phần công thức của bọt biển matcha nha. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng luôn là bột matcha nguyên chất. Bột matcha nguyên chất nha. Thì trong một phần matcha, trong một cái phần bọt biển của 1 ly, đang là 1 ly. Thì chúng ta sẽ sử dụng là 3 đến 4 gram thôi, 3 đến 4 gram matcha. Đó, tầm khoảng 3 đến 4 gram là vừa đủ rồi mấy chị nha. Việc tiếp theo là chúng ta sẽ dùng 10 ml nước sôi. Mình cho 3 đến 4 gram, nếu mà không uống đắng được thì cho 3, uống mà uống đậm đà thì cho 4. 10 ml nước sôi vào, khuấy đều cái phần nước sôi này lên. Mình khuấy đều cái phần nước sôi với bột này matcha này, để cho nước sôi với bột matcha của mình đó nó tan ra. Đây, mình sẽ khuấy đều cái phần bột này và cái phần matcha của mình. Đó, được chưa? Rồi, tiếp tục là sau khi chúng ta đã có phần matcha này và phần bột của mình được rồi, thì chúng ta sẽ chuẩn bị cho kem béo vào. Kem béo và kem béo ít lùn vào. Cho kem béo vào trước nha, để làm nguội cái phần matcha của mình. Kem béo là 20, kem béo ít lùn là 20 nha. Kem whip topping bay. Bằng cách làm này mình không cần phải dùng lòng trắng trứng nha, nó tanh. Chúng ta dùng kem bay và whip để làm bọt biển luôn, rất là tuyệt vời. Công thức của Nhi là đậm và sẽ rất là dễ làm cho mấy anh chị nha. Rồi mà ngon, quan trọng dễ làm mà ngon. Rồi trong này là có 3 gram matcha, 10 ml nước sôi hòa tan matcha, sau đó cho kem béo whip vào trước 20 ml, rồi mới cho tiếp kem béo topping bay vào sau 20 ml nữa, đường cát trắng 30 gram, một muỗng này 20 gram, chúng ta lấy thêm nửa muỗng nữa là 30 gram. Sau đó mình sẽ bắt đầu dùng máy để đánh. Đây, sau khi đánh xong thì chúng ta đã được một lớp bọt biển rất là sánh và mịn luôn nha. Nhi sẽ múc lên cho lớp mình xem. Ở đây là phần mà matcha bọt biển Nhi vừa mới đánh xong. Và anh chị lưu ý này, sau khi mình đánh xong thì mình sẽ giúp Nhi á, cái độ đặc nó phải như thế này mới được. Đó, mình múc lên mình đổ xuống thì nó không rớt, nhưng mình thảy một cái nhẹ cái nó rớt xuống, và nó sẽ rớt theo từng tảng nha. Nó sẽ rớt theo từng tảng là đúng. Còn nếu mà mình múc lên mình đổ xuống mà nó đang chảy á, thì nó đang lỏng quá, mình phải đánh tiếp. Đó, vậy là Nhi đã vừa trình bày cái phần mà bọt biển matcha mà mình đánh bằng đường cát, và bọt biển matcha mình đánh luôn bằng nước đường. Cả hai đều làm được, nhưng mà nếu đánh nước đường thì đánh thời gian gần như là gấp đôi so với cái việc đánh bằng đường cát. Hay đường cát chỉ mất khoảng 1 đến 2 phút ha, đánh khi nào bông đặc thì dừng lại. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người. Ngoài ra Nhi sẽ đánh thử cái phần bọt biển nha, matcha bằng cái máy lớn luôn, để mà mình sẽ phục vụ một lượt được nhiều khách. Đây, giả sử ở đây là Nhi sẽ làm một lượt luôn là cho 5 ly nha, làm lượt luôn 5 ly. Thì ở đây chúng ta có 3 gram và nhân 5, 3 nhân 5 là 15 gram. Nhi sẽ lấy 15 gram bột matcha, đây là 10 gram, thêm 5 gram nữa là 15 gram.
Cái muỗng nâu này đong một muỗng là 15 gram bột matcha. Tiếp theo là mình sẽ cho 50 ml nước sôi. Cứ 1 ly thì mình cho 10 ml nước sôi đó. 50 ml nước sôi vào để khuấy đều cái bột matcha này ra. Khuấy đều bột matcha ra. Đó. Để dùng kem của mình nó nhanh bông, Nhi sẽ dùng đường cát luôn nha. Đường cát Nhi sẽ sử dụng là mỗi ly là 30 gram thì 5 ly là bao nhiêu? 30 nhân 5 là 150. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho kem béo. Kem béo của mình là 5 nhân 5 lên là lấy 100. Đấy, cho vào luôn. Tiếp theo là kem topping bay. Mình cũng sẽ lấy 100. Kem topping bay là kem whip đó ha, 100. Rồi và để cho ngon hơn á, thì chúng ta có thể cho thêm một chút muối rồi nữa nha, thì nó sẽ ngon hơn. Lúc nãy cái ly kem nhỏ quá, nếu mình cho là mình sẽ bóp một chút xíu thôi. Ở đây 5 ly thì mình có thể cho là 0.3 ml, tức là muỗng này là muỗng nhỏ đang là 1 ml, mình cho 0.3 ml vô. Thì cái phần món này của mình nó sẽ ngon hơn, nó sẽ không mặn nha. Cho ít thôi thì nó không mặn, nhưng mà khi có đường có muối thì món ăn nó sẽ đậm đà hơn. Và bây giờ là chúng ta sẽ trộn đều sơ đi. Trộn đều sơ trước khi cho vào máy đánh, cho bông lên. Rồi sau khi trộn đều xong mình cho vào máy lớn đánh luôn. Đánh bằng cái máy lớn này thì nó sẽ rất là khỏe, mình không cần phải cầm máy, nó tự động mà. Đây nha, chỉ cần đánh 2 phút là chúng ta đã có một cái mẻ matcha bọt biển rất là đặc sánh, rất là ngon. Và đánh luôn một lần là đây là đạt được nguyên liệu có 5 ly nha các thành viên. Thì cái món này nó cũng giống như món cà phê bọt biển mà Nhi đã có hướng dẫn trước đó rồi. Thì nó sẽ để trong ngăn mát được khoảng 2-3 tiếng thôi nha. Cho nên á, nếu mà mình bán cái món này chưa đông khách thì chúng ta nên làm từng ly, khách vào rồi mình mới làm. Còn nếu mình bán món này số lượng nhiều thì mình hãy đánh bằng máy lớn luôn, mình để trong ngăn mát khoảng tầm 2-3 tiếng là mình vẫn dùng được. Nhưng mà có thêm một điều hay nè, nếu mình đánh số lượng nhiều rồi mình để trong ngăn mát tầm 2-3 tiếng mà mình vẫn không bán hết, mình để lâu hơn vẫn được. Nhưng mà khi bán mình đem ra, mình đánh lại cho đến khi là nó bong đặc lại như cái chất lượng là ban đầu thì chúng ta vẫn có thể dùng được nha. Còn bây giờ Nhi sẽ tiếp tục ra món cho cái ly matcha bọt biển của mình, hay còn gọi cái món có tên là Dalgona matcha. Ở đây là Nhi sẽ dùng ly 350. Nếu mà ly 350 thì mình chỉ cần dùng 100 ml sữa tươi. Còn nếu mà ly 500 thì chúng ta sẽ dùng 150 ml sữa tươi. Nhi sẽ làm cả hai luôn nha. Đây, Nhi sẽ cho 100 ml sữa tươi vào cái phần, đây là ly đang là ly 350 nha. Đó, cho tầm khoảng là 300 ml sữa tươi vào ly 350. Sau đó cho đá tới vạch ly. Đó, mấy chị cho phần đá tới cái vạch ly, đá là sữa nha. Ly 350 nha cả nhà mình ơi. Đó, phần đá và sữa tới ngăn vạch ly. Phần còn lại mình sẽ cho cái phần matcha bọt biển lên. Đây, mình sẽ lấy cái phần matcha bọt biển cho lên trên. Như vậy là mình không lấy cái phần mình vừa đánh là dành cho ly 500. Về ly 350 thì nó sẽ nhỏ hơn. Ly 500 thì cũng tương tự như vậy luôn. Mình sẽ lấy 150 sữa tươi cho ly 500. Đó, rất đơn giản. Rồi tiếp tục mình cũng cho cái phần mình sẽ cho cái phần nước đá, nước sữa tươi tới ngăn vạch. Rồi mình sẽ đổ cái phần bọt biển matcha cho đến gần đầy. Rồi chúng ta đã có cái ly thứ hai là ly matcha bọt biển mà ly 500. Nhưng mà thường món này mình chỉ nên làm ly 350 là được rồi. Là khách uống là đã ngon rồi ha, mình có thể múc cái bọt này ăn được luôn nè. Đây, ví dụ là Nhi có thể múc cái bọt này ăn rồi cho mấy chị mình cảm nhận nha.
Ngon, nó sẽ rất là mịn và hơi ngọt nha. Nó phải ngọt, bởi vì nếu mình uống cái sữa tươi này nè, sữa tươi của mình thì nó không có ngọt, nó không đường nên trên này hơi ngọt để nó hòa quyện vào là nó vừa nha. Và lời khuyên của Nhi là chúng ta nên dùng nước đường để đánh món này. Và nếu dùng nước đường mình đánh bằng máy cầm tay là máy này nè. Máy cầm tay chúng ta sẽ đánh khoảng từ 3 cho tới 4 phút là nó sẽ đặc ha. Còn nếu đánh nước đường, đánh bằng máy công suất lớn thì khoảng 2 phút thôi thì chúng ta đã thu được cái phần bọt biển của matcha rồi. Bây giờ Nhi sẽ tiếp tục hướng dẫn thêm một món nữa là bọt biển của sô cô la nha, công thức tương tự nè. Nên bây giờ mình sẽ bắt đầu làm và làm nhanh luôn nha. Mình sẽ lấy 10g bột sô cô la, 10g bột sô cô la nguyên chất. Tiếp theo chúng ta cần 10 ml nước sôi. Mình sẽ khuấy đều bột sô cô la với 10g nước, 10 ml nước. Tiếp theo mình cho đường vào 30 ml nước đường nha mấy anh chị nha. Mình dùng luôn nước đường. Rồi mình dùng kem béo ít lùn 20. Kem topping bay 20. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đánh lên nha, đánh cho cái phần cục sô cô la của mình nó bong xốp lên. Rồi sô cô la mình cũng làm giống như matcha. Rồi chúng ta sẽ trang cái ly ha, ly sô cô la. Ly sô cô la bọt biển ha, thì mình cũng có thể sử dụng ly 350 này. Mình cho đá vô. Rồi thì cho đá vô. Tiếp theo là phần sữa tươi. Phần sữa tươi mình cũng có thể cho vô là 100. Đó, ly 350 thì 100. Mà ly lớn thì chúng ta cho nhiều hơn. Chúng ta cho cái phần dalgona bọt biển sô cô la vô. Đó. Hoặc là đơn giản là mình sẽ dùng ly 500 thì chúng ta dùng 150 cho đá và cái phần sữa tươi tới vạch. Đó, đá vào phần sữa tươi tới cái vạch ly này. Đây, đá phần sữa tươi tới vạch. Còn cái phần matcha bọt biển hay sô cô thì đổ cho đến khi này ly rồi dập nắp là xong. Như vậy là Nhi đã vừa trình bày xong bài học ngày hôm nay rồi. Chúc các thành viên mình sẽ thực hiện món matcha bọt biển cũng như là món sô cô la bọt biển thành công, ứng dụng vào công việc cũng như là cuộc sống của mình hiệu quả. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.